say người. Ngày ngày bên em yêu em thương em chỉ vậy thôi. Nụ cười anh nát lòng, ngày mai em lấy chồng, rồi sẽ hoa pháo hồng riêng anh cô đơn ngồi nhớ mong. Nhìn em xa cuối trời, thương anh không bán đời. Tình yêu này hết rồi xin cho con tim. Đây là hai cái quần short jean mà mình đã mặc trong video trước và rất nhiều bạn hỏi mình luôn. Quần jean xanh chất vải dày dặn, không co giãn. Ngoài màu xanh thì quần còn có màu đen nữa nha. Quần đen thì chất vải mỏng hơn quần xanh một chút. Em này có thiết kế túi trước, bên này cũng có túi nhưng mà chưa được cắt, mình phải tự cắt nha. Mùa hè thì cứ mặc combo áo phông với cả quần jean là chuẩn bài luôn ấy. Mấy em áo phông này hạt rẻ mà chất dày dặn, cục form to rộng nữa. Mọi người có thể sơ vin hoặc không nhá. Mình thì không thích sơ vin, mặc cho nó thoải mái. Quần thì bạn nào thích mặc ngắn hơn có thể sắn lên. Mọi người muốn mình review gì tiếp thì hãy nói cho mình biết nhá. Say khát theo tháng năm dần trôi, yêu đến mấy cũng buồn.